Thư Ơi, Thư có biết là bây giờ ở Nhật đang là mùa gì không? bây giờ ở Nhật đang là mùa gì nhỉ? Ừ. Để Thư nói cho mà nghe. Xin chào tất cả mọi người. Mình là Thư. Mình là Sỉ. Chúng mình là Lovely. Và trong video lần này thì chúng mình xin được nói về mùa mưa tại Nhật Bản. Mùa mưa là gì? Mùa mưa là mùa có nhiều mây mưa. Mùa mưa ở Nhật thường kéo dài 1 tháng cho đến 1 tháng rưỡi, bắt đầu từ khoảng cuối tháng 5 cho đến tháng 7. Ở trong tiếng Nhật, vào mùa mưa là Tsuyu iri và kết thúc mùa mưa thì là Tsuyu ake. Và bây giờ chúng mình có một câu hỏi dành cho tất cả các bạn. Ở Nhật có vùng nào không có mùa mưa? chúng mình sẽ tiết lộ câu trả lời sau. Nói là mùa mưa nhưng cũng không hẳn là ngày nào cũng mưa các bạn ạ. Có ngày trời chỉ hơi u, có ngày thì lại trời nắng, có ngày thì lại mưa một ít, có ngày thì lại mưa rất to. Nói chung là không đoán trước được. Và đặc điểm số 2 của mùa mưa đó chính là độ ẩm rất cao. Với cái đặc điểm này thì cái việc ẩm mốc trong nhà điều không thể tránh khỏi được rồi. Và ngoài ra còn có một điều mà khiến mình vô cùng khó chịu nữa, đó chính là rất nhiều đà ni. Đà ni là gì? Là dệt đó. Dệt. Ừ. Đặc điểm số 3 mùa mưa ở Nhật đấy là Em không vào thể quên mùa hạ thần. vậy thì phải đến với mùa mưa Nhật Bản. Ở Nhật thì cứ đến khoảng tầm tháng 6 là bắt đầu mưa rơi nhiều, và lúc đấy nhiệt độ sẽ một phát rơi xuống khoảng tầm 18, 19 độ. Trong mùa mưa thì lạnh thật đấy, nhưng mà khi hết mùa mưa rồi thì có thể nắng ngay lên được và cực kỳ Nóng luôn. nóng. Trời ơi, vào mùa hè mình thấy không thể nào mà sống nổi với cái mùa hè này của Nhật được rồi. Tiếp theo chúng mình xin giới thiệu với các bạn những chiến lược, những vật phẩm, những vũ khí, những bí kíp chúng mình sử dụng để sống sót vui vẻ hạnh phúc qua mùa mưa kéo dài những 1 tháng của Nhật này. Đông qua hè đến, chắc hẳn là mọi người đang lục dục cất hết đồ mùa đông. Thế nhưng từ từ, đừng cất đi vội. Mình nghĩ là mọi người nên để lại 1-2 cái áo khoác mỏng để đến mùa mưa mình đề phòng có cái để mặc ra đường. Ví dụ như một chiếc áo gió thế này, tại vì gió Nhật rất mạnh, thế nên là một chiếc áo gió này sẽ rất là tốt. Hay là có một chiếc áo to, một chiếc áo bò, hoặc là các bạn có thể dùng áo cardigan cũng được nhé. Nắng đã có mũ, mưa phải có. Với điều kiện thời tiết thất thường ở Nhật, hay như việc xem dự báo thời tiết ở Nhật là không hoàn toàn đúng 100%, thì các bạn nhất thiết cần phải có một chiếc ô nhỏ nhẹ như thế này trong túi để có thể sống sót được qua mùa mưa ở Nhật. Thật ra khi mà xem dự báo thời tiết ở Nhật, các bạn nếu mà thấy những cái dòng chữ như là thôi, tốt nhất là cứ thử sẵn một cái ô nhỏ nhẹ như thế này. Ở Nhật bán rất là nhiều loại ô bé bé xinh xinh nho nhỏ thôi, nên là các bạn có để trong cặp cũng không bị nặng. Và một thứ có lẽ các bạn rất khó để tìm thấy ở Việt Nam, đó chính là bình xịt đi mưa. Vào mùa mưa thì sau khi xem dự báo thời tiết xong, mình biết chắc chắn là ngày hôm sau có thể là mưa chẳng hạn, thì mình sẽ xịt vào giày, và để sáng hôm sau mình có thể tự tin ra phố, ngay cả như trong những ngày trời mưa nữa. Trong mùa mưa này thì chắc chắn những đôi dép, đôi giày bằng vải sẽ chết trong cái thời tiết mưa như thế này. Thế nên là với các bạn đang sống ở Nhật cũng như là sắp sang Nhật thì mình khuyên là mọi người nên có một đôi bốt da, một đôi bốt cao su, hay là một đôi sneaker bằng da như thế này, thì nó sẽ dễ khô hơn và sẽ không bị hỏng giày. Sau khi giới thiệu tất cả các vật phẩm, các vũ khí bí mật, thì giờ sẽ là đến các chiến lược để sống sót. Số 1, nếu mà đi cả một ngày mưa ướt nhét giày ra rồi thì làm thế nào để hong khô giày trong một đêm? Thật ra thì để có thể hong khô hoàn toàn trong một đêm thì rất là khó. Thế nhưng mà có một thứ mà mọi người có thể sử dụng, đấy chính là cái túi hút ẩm. Ở trong những cái gói bánh kẹo, mình sẽ cho khoảng tầm 5 đến 6 túi vào trong giày. Sau khi bạn đi mưa ướt về thì qua một đêm nó sẽ hút ẩm khá là tốt. Thì sáng hôm sau kể cả nó không khô hết hoàn toàn thì mọi người có thể lấy máy sấy lại cho khô cong đi, thì mọi người có thể đi bình thường. Tại sao mình lại bảo không dùng giấy báo? Tại vì là giấy báo thì thường sẽ bị in màu, in chữ ra giày, thế nên là sẽ bị hỏng giày của chúng mình.
nói đến mùa mưa, ngoài việc ẩm ướt, ngoài việc ướt nhét thì có một căn bệnh nữa, đấy chính là căn bệnh trầm cảm. Tại sao đến mùa mưa thì cơ thể lại cảm thấy rũ rượi, lại cảm thấy mệt mỏi? Theo một nghiên cứu khoa học thì đó là do dây thần kinh giao cảm. Nó khiến cho cơ thể mình cảm thấy muốn nghỉ ngơi, cơ thể mình cảm thấy muốn gọi là thoải mái hơn. Chính vì thế nên là bình thường là một góc xong rồi mình không muốn làm gì cả. Nhưng không sao, không sao, đã có những cái hoạt động rất là riêng để cho mình cảm thấy phấn chấn hơn, vui vẻ hơn trong mùa mưa. Nhưng trước hết là nhớ là phải giữ ấm cho cơ thể. Giữ ấm cho cơ thể rồi thì mình sẽ cảm thấy thoải mái hơn, sẽ cảm thấy là có nhiều năng lượng hơn. Tiếp theo thì đến mùa mưa thì làm gì? Thư, Ôi, mùa mưa ở Nhật thì có cái gì đẹp, có cái gì nổi tiếng nhỉ? ô trăm. Đúng rồi. Chắc là mọi người cũng rất là hâm mộ những chiếc ô trong lãng mạn ở trong phim anime, phim drama của Nhật phải không nào? Thì đây chính là dịp để mọi người cầm những chiếc ô trong để đi chơi. Mưa ở Nhật thì không có đến nỗi bão hay là sấm chớp như ở Việt Nam mình. Hơn nữa là mọi người thường là đi tàu điện. Thế nên là mọi người đa phần là đi ô chứ không áo mưa mấy. Thế nên là đây sẽ là dịp rất tốt để mọi người được thử trải nghiệm lãng mạn như là trong phim Nhật Bản đấy. Ngoài ô trong ra thì tháng 5, tháng 6 ở Nhật là mùa của hoa gì Thư nhỉ? Còn phải hỏi nữa. Hoa Ajisai Ajisai là gì Thư nhỉ? là cẩm tú cầu. Đúng rồi, tháng 5, tháng 6 ở Nhật chính là mùa hoa cẩm tú cầu. Trong rất nhiều loại hoa đẹp ở Nhật thì cẩm tú cầu là loại hoa mọi người không thể bỏ quên. Thế nên hãy nhân cơ hội này cầm một chiếc ô trong, đi ra đường và chụp vài tấm ảnh sống ảo với hoa cẩm tú cầu nhé. Và đó là những bí kíp giúp chúng mình sống vui, sống khỏe qua The You tại Nhật Bản. Nếu mọi người thích video này thì hãy like và share cho chúng mình nhé. Ngoài ra thì hãy ấn nút subscribe để gặp lại chúng mình trong video tiếp theo vào giữa tháng 7. Đâu đó, subscribe ở đây à? Subscribe ở dưới. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Se no. Chào Bye. nè. Trong video đầu tiên này chúng mình sẽ nói về 3 điều chúng mình thích nhất khi đi du học Nhật Bản. Chà, ikimasho. Các bạn thử nghĩ xem ở Nhật có vùng nào không có mùa mưa không? Tại sao Duy lại cười? Duy có biết là mùa nào không có mùa ở đâu không có mùa mưa không? trả lời mày.